Chào các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau nấu một nồi cháo đuôi bò thiệt là hấp dẫn và đúng bài để tẩm bổ cho gia đình nha. Cháo thơm ngát, màu thiệt đẹp, độ sánh vừa phải, hạt nở bung nhưng không hề bị lên. Đặc biệt là rất bùi nhờ có đậu xanh đặc trưng, đậu phộng, khoai mì kết hợp với đuôi bò dẻo ngọt nữa, ngon vô cùng. Nào chúng ta cùng vào bếp ngay nha. Mời các bạn tham khảo thành phần nguyên liệu trước khi thực hiện. Bạn cũng có thể xem những đồ dùng nấu ăn mình hay sử dụng dưới phần mô tả của video. Hôm nay mình dùng đuôi bò để nấu cháo. Đuôi bò này đã được lóc bỏ phần da. Bạn nào mua được đuôi bò còn da thì mình thêm một khâu sơ chế nữa là mình thui cho da vàng thơm rồi mới nấu thì nó đúng điệu hơn nha. Ở Mỹ thì mình chỉ mua được vậy thôi à các bạn. Tuy không có phần da nhưng đuôi bò cũng rất tươi ngon ha. Phần thịt này mình đã ngâm với gừng giã nhuyễn và một ít rượu trắng trong 10 phút rồi sau đó rửa sạch lại. Ngoài dùng đuôi bò thì các bạn có thể dùng dựng bò, sườn bò để nấu cháo cũng rất là ngon. Tiếp theo thì mình sơ chế các nguyên liệu thơm. 2 củ hành tím này đó thì mình xắt lát ra. Còn một củ thì mình băm nhỏ. 4 tép tỏi này thì mình cũng băm nhỏ ra luôn ha. Gừng thì mình dùng 10g, cắt lát ra để chút mình trụng thịt nè. Hành tây thì mình dùng một củ khoảng 200g, cắt đôi ra. Đu đủ mình dùng nửa trái nhỏ khoảng 300g, cắt khối vuông cạnh khoảng 4cm. Các bạn chọn đu đủ vỏ ngoài nó còn xanh còn cứng nha, nhưng bên trong nó hơi chín hùm như thế này là được ha. Đu đủ giúp thịt nhanh mềm, đồng thời giúp cho nồi cháo của chúng ta ngọt hơn đó. Sả thì mình đập dập và cắt khúc ra như thế này. Hành lá thì mình cắt khúc phần đầu hành, cắt nhuyễn phần lá ha. Cắt thêm một ít ngò rí để làm rau nêm. Nghệ tươi thì mình dùng khoảng 80g. Củ nào lớn thì các bạn cắt đôi ra. Củ nhỏ thì mình để nguyên ăn cho nó bùi ha. Cháo bò thì không thể thiếu nghệ nha các bạn. Ăn nghệ rất tốt cho dạ dày nữa đó. Bước kế tiếp thì mình trụng xương, cho nước sôi vào nồi và mình cho vào 1 muỗng cà phê muối và vài lắc gừng. Kế đến thì mình cho đuôi bò vào trụng nè. Khi nước sôi khoảng 2 phút, mình vớt đuôi bò ra và đem đi rửa lại với nước cho thật là sạch ha. Kế đến thì mình cho vào chảo 1 muỗng canh dầu và mình cho 1 muỗng canh hành tỏi. Và sả đập dập vào luôn, phi lên cho thơm. Sau đó thì mình cho đuôi bò vào, xào lên cho săn lại. Và mình nêm vào nửa muỗng canh bột nêm và mình xào trong 4 phút nha. Bước này giúp thịt thơm và ngấm gia vị hơn. Tiếp theo thì mình hầm đuôi bò, cho vào nồi khoảng 3,5 lít nước. Cho đuôi bò vào. Xả khúc mình cho vào luôn. Cho hành tây vào nè, cho nước nó được thơm và ngọt hơn ha. Hớt bọt. Tiếp theo thì mình cho vào đây nửa muỗng canh muối khoảng 10g và 35g đường phèn. Mở lửa lớn cho nước sôi mạnh, hớt bọt. Sau đó thì mình hạ lửa nhỏ vừa. Sau khi nấu được 40 phút thì các bạn cho đu đủ và nghệ vào nha. Và mình tiếp tục ninh cho đuôi bò nó mềm ha.
Nếu thấy video hay, nhớ bấm đăng ký và biểu tượng cái chuông để đón xem nhiều món ăn ngon sắp tới của mình nữa nha các bạn. Bạn nào có nồi áp suất thì mình nấu khoảng 10 phút là đuôi bò vừa mềm. Xong rồi mới cho gạo và đậu xanh vào nấu nha các bạn. Nấu cháo đuôi bò thì mình nên cho thêm đậu phộng vào, ăn rất là ngon luôn. Mình có 100g đậu phộng khô ngâm qua đêm và nấu cho đậu mềm. Khi nấu thì các bạn cho vào nửa muỗng cà phê baking soda, nấu khoảng 40 phút là đậu mềm như thế này. Các bạn có thể thay thế hạt sen cũng được. Mình cũng nấu mềm giống như đậu phộng luôn ha. Đậu xanh là đặc trưng không thể thiếu trong món cháo đuôi bò đó các bạn. Mình sử dụng đậu xanh nguyên hạt là ngon nhất nha. Đậu này mình đã ngâm qua đêm khoảng từ 10 đến 12 tiếng. Đậu xanh nguyên hạt ăn sẽ bùi hơn, không bị bong tróc vỏ trong khi nấu cháo, không bị nhừ nát như là đậu xanh tách hạt. Nếu phải dùng đậu tách hạt thì các bạn ngâm khoảng 4 đến 5 tiếng thôi nha. Khoai mì là nguyên liệu phụ, nhưng nếu thiếu cũng giảm ngon đó các bạn. Mình dùng khoảng từ 300 đến 400g, tùy theo các bạn thích ăn ít hay là nhiều ha. Mình cho nước xăm xắp để luộc khoai nè. Cho vào đây 1/3 muỗng cà phê muối. Mình luộc trong 15 phút là khoai chín. Wow, ngon quá luôn. Đặc điểm của khoai mì là bùi dẻo và dẻ chắc, không dễ rã trong cháo nóng nha. Rất hợp với món cháo đuôi bò. Trường hợp không có khoai mì thì các bạn có thể thay thế bằng khoai môn cũng được, nhưng phải chiên khoai chín rồi mình mới cho vô để khoai không bị rã nha các bạn. Và đây là gạo mình đã vo sạch và để ráo nước. Mình dùng gạo dẻo của Thái đó. Mình cho vào chảo 1 muỗng canh dầu, cho hành tím cắt lát vào. Mình phi lên cho hơi vàng thơm. Và cho gạo vào mình xào với lửa dưới trung bình nha các bạn. Mình xào trong khoảng 4 phút. Muốn nấu cháo ngon thì các bạn phải chịu khó chút là bước xào gạo nha. Bước xào này sẽ giúp hạt gạo thơm, nở mềm nhưng không đổ nhựa gây lềnh cháo. Khi thấy hạt gạo nó săn lại, chuyển màu đục như hạt nếp là được, mình tắt bếp luôn. Quay lại nồi hầm đuôi bò. Mình đã hầm được 2 tiếng. Thịt đã mềm rồi, mình vớt bỏ sả nè, hành tây ra. Đu đủ cũng đã mềm rồi, mình tạm vớt ra luôn nha. Lưu ý là khi đu đủ mềm các bạn tạm vớt ra để tránh đu đủ bị nhũng, nồi cháo sẽ mất ngon đó nha. Bây giờ thì mình cho gạo đã xào vào. Rồi khoảng 3 phút sau thì mình cho đậu xanh vào luôn để gạo và đậu được nở cùng một lúc nha. Các bạn nhớ châm nước sôi để bù lại lượng nước đã bốc hơi khi nấu. Tổng cộng lượng nước mình cho vào nấu như lúc ban đầu đó là 3,5 lít nước nha các bạn. Mình cho lửa dưới mức trung bình, cho cháo nó sôi đều. Sau khoảng thời gian 28 phút là hạt gạo và đậu đã nở mềm rồi. Hạt đậu xanh nó nứt đôi ra như thế này là được rồi nè các bạn. Bước cuối là mình nêm lại nồi cháo nữa là xong nè. Ngoài gia vị nêm mình đã cho vào lúc ban đầu đó, mình sẽ nêm thêm vào đây 1 muỗng cà phê muối, 2 muỗng canh bột nêm, 1 muỗng cà phê bột ngọt, trộn đều và mình thử lại cho vừa với khẩu vị gia đình ha. Các bạn nhìn nè, hạt gạo nở bung nhưng không quá nhừ. Hạt đậu xanh nứt đôi, rất mềm nhưng không bị rã. Như thế này ăn rất là bùi luôn. Lúc này mình cho đu đủ trở lại vào nồi cháo. Cho đậu phộng và khoai mì vào sau cùng vì đã được nấu chín rồi. Tắt bếp, xong rồi mình cho đầu hành lá, một ít hành ngò, rắc tiêu nữa cho thơm nè. Như vậy mình đã hoàn thành xong nồi cháo đuôi bò, nhìn hấp dẫn chứ nè. Mình múc cháo ra tô. Rắc thêm một ít hành ngò, tiêu, hành phi, vài lát ớt cho bắt mắt nữa. Cháo này ăn nóng mới ngon nha. Cháo có màu vàng đặc trưng của nghệ tươi được hầm tới, không còn mùi hăng nữa mà trở nên rất thơm và bùi. Vị béo của đậu phộng, bùi bùi của đậu xanh nguyên hạt rất là thích. Khoai mì dẻo bùi làm tăng thêm phần ngon miệng khi ăn. Đuôi bò mềm, ngọt thịt, đu đủ ngọt ngọt nữa. Húp miếng cháo nóng đầy mùi vị, chắc chắn các bạn sẽ bị cuốn hút khi ăn. Các bạn hãy thử nấu cháo và thưởng thức
để cảm nhận được hết cái ngon và lạ của món cháo đuôi bò này nhé. Chúc các bạn thành công với món cháo đuôi bò. Nếu thích cách chia sẻ, cho mình một like, chia sẻ cho bạn bè cùng xem. Nhớ đăng ký kênh để xem nhiều món ăn mới của mình. Các bạn cũng có thể truy cập website cobaBinhdương.com để xem nhiều công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở video kỳ tới nha.